Chiến lược đầu tư của các bạn nó quyết định các bạn là ai trong cái thị trường crypto này. Ví dụ như cá nhân tôi cũng có những cái mối quan hệ trong thị trường crypto, có những cái đồng coin, cũng có thể đi những cái dự án private. Nhưng tất nhiên rằng khi mà tôi đi thì âm thầm tôi đi thôi. Tôi cũng chả có sâu lên là dự án này tôi sẽ đầu tư, dự án kia tôi sẽ đầu tư. Tất nhiên đó là những cái vị thế nó tốt và mình phân bổ hợp lý, mình bỏ một ít tiền thôi. Nếu nó được tới vài chục lần, ít vài trăm lần là chuyện bình thường các bạn. Nên chiến lược đầu tư của mình cần phải có. Mình biết mình là ai, mình là một cái người như thế nào trong thị trường. Ví dụ như cá nhân tôi định vị tôi là một cái người chia sẻ, nên là các bạn có thấy những cái video của tôi chia sẻ chạm tới các bạn, chia sẻ những thứ nó là sự thật chứ không phải muốn lùa các bạn vào.